mưa hôm qua mưa to quá nên là không, đất thì cũng ngấm nhiều nước rồi, chắc là hôm nay sẽ không phải tưới rau nữa. Nhưng mà không biết là cây cối thì phát triển đến đâu rồi, tí mình ra mình ngó thử xem như nào. Bình thường chắc là thi cũng 1-2 buổi nữa cũng xong rồi, thì cũng được nghỉ hè. Trong đợt này mình sẽ cố gắng mình Phương chăm sóc nông trại để cho nó sẽ tốt đẹp hơn. Sau trận mưa hôm qua thì cây nó cũng phát triển mạnh hơn, nên là nhiều cây rau mình thấy cũng xanh tốt quá. Mà bây giờ mình về lấy củi để lên ngó 2 cây tay chua xem. Hôm vừa rồi mình đi lấy củi thì thấy 2 cây tay chua cũng chín hết rồi, chắc là lấy một ít về phơi để mấy nữa nấu canh chua. Chắc Minh Phương cũng thích món canh chua lắm.
Quả nó cũng gần như là chín hết rồi, nhưng mà ở trên ngọn kia còn nhiều quả xanh lắm. Mình sẽ bứt một ít quả xanh rồi mình thái ra để phơi. Quả chín này hạt nó rất ngọt.
Đây là quả thảm này. Quả này chỉ trên rừng mới có, hay là mình hái lên một ít để tính ra luộc cho mình không ăn được. Mấy quả này bị sâu ăn hết rồi. Mình nghĩ lấy cây tròn. Cái con quả này cao quá. Có tổ ong. Ở trên rừng này thì nhiều ong lắm. Mình sẽ lấy cây chòi thôi. Cứ trèo lên thì tổ ong thì nó sẽ đốt mất. Tôi thấy con này cũng đùa. Thế thì mình thái mà quả này chua, trái chua này chua nữa.
Con gì bị bĩnh bẫy hay sao ấy. Ở đây có thỏ rừng. Một con thỏ mẹ bị bẫy à? Sao mọi người lại đánh bẫy thỏ như này nhỉ? Lại nhìn thấy cả hai con thỏ con đang ở bên mẹ nữa chứ. Con người kiếm ăn cũng đã vất vả rồi, loài vật cũng cố gắng để sống. Nếu cứu được thì cứ cứu nó thôi. Mình sẽ cứu nó để về nuôi vậy. Hai con thỏ con màu trắng đẹp quá. Con mẹ chưa? Con mẹ bị bắt bẫy rồi. Tao đưa chúng mày về nhà nuôi nhé. Mình hớt tạm vào cái lồng kia, rồi đi lấy cỏ cho nó ăn. Mai mình sẽ làm chuồng cho nó. Đây nhá. Ở đây nhá. Để tao ở đây, tao đi lấy thức ăn cho nhá. Chúng mày ở đây nhá.
để đây nó sôi, nhìn thấy bàn xanh nữa, xong rồi để khơi nữa.
không thích ăn là bỏ thuốc.
Theo thông tin xã cung cấp, đây chính là địa chỉ ở nhà anh Thương rồi. Không biết giờ này anh có ở nhà không? Hay mình cứ vào thử xem. Anh Thương ơi! Đây có phải nhà anh Thương không ạ? Có đấy. Ai đấy hả? Em chào anh. Anh phải anh Thương không ạ? Tôi là Thương đây. Chị là... Vâng, em chào anh. Em tên là Như, em ở bên chính sách ngân hàng. Qua đây hôm nay có một chút chuyện muốn nói với anh. Vậy à? Thế em mời chị vào nhà uống nước ạ. Em mời chị uống nước đi. Hôm nay chị đến tìm em có việc gì nhỉ? Dạ vâng, trước tiên là em cảm ơn anh đã bớt chút thời gian quý báu để nói chuyện với em. Qua địa phương thì em có thông tin là anh đang muốn phát triển mô hình kinh doanh. Thì em cũng xin qua đây để làm việc với em một chút. Thực ra là tôi cũng đang có ý định thôi chị ạ. Nhưng mà cũng chưa biết bắt đầu từ đâu. Tôi biết là bây giờ mà mở rộng chăn nuôi ấy, và phát triển kinh tế ấy, thì cũng cần một số vốn rất là lớn. Nhưng mà bây giờ tôi cũng đang tiết kiệm. Thì tôi cứ có đồng nào thì tôi sẽ phát triển đến đó thôi. Dạ vâng, vậy hiện tại gia đình mình đang làm công việc gì hả anh? Dạ vâng, công việc của tôi hàng ngày ấy, thì bây giờ là tôi đang trồng rau, nuôi gà và tôi cả chăn cả cá nữa. Thì tôi cũng có một vườn trồng cây ăn quả ở bên trên. Công việc của tôi hàng ngày ấy, thì bây giờ là tôi đang đi thu những nông sản của các bà con nông dân để mang ra chợ bán, để kiếm đồng ra đồng vào và về phát triển kinh tế cho trang trại của tôi. Tôi thấy hướng đi của anh khá là rõ ràng. Nếu mà đầu tư đúng cách ý, thì mô hình này có thể phát triển lâu dài. Anh Thương này, xung quanh đất đai này là của gia đình mình hả anh? Dạ vâng ạ. Toàn bộ đất đai xung quanh đây ấy, thì là ông bà với cả bố mẹ tôi để lại cho. Còn khu đồi bên này nữa, và tôi còn một đồi cây bạch đàn ở bên trên này nữa cơ. Những cây ăn quả ở trên thì tôi cũng đã phát triển rồi. Phiền anh có thể đưa tôi đi tham quan một vòng được không ạ? Dạ được. Tôi mời chị đi. Đây, tôi mời vô đây. Thực ra là đây là toàn bộ diện tích ao nhà tôi. Tôi cũng đã thả một chút cá giống ở đấy rồi. Thì sau một thời gian nữa thì tôi vét lên ấy, thì cũng bán được một khoản để đầu tư tiếp. Còn bên này ấy, thì tôi đang trồng rau. Và bên này thì tôi cũng đã nuôi gà rồi. Và tôi còn một khoản đất trống ở đằng sau ấy, thì hiện tại là cũng đang chưa có vốn để đầu tư thêm. Nên là nếu mà cũng có vốn ấy, thì tôi sẽ đầu tư thêm một mảng đằng sau nữa. Còn bên này thì tôi cũng đã trồng một số cây keo và cây ăn quả thì tôi cũng về bên này rồi. Còn những cây kia ấy, thì từ thời bố mẹ tôi đã trồng từ trước rồi, nên là bây giờ tôi về tôi chỉ chăm sóc thôi. Vâng, anh Hương ạ, tôi thấy khu đất này của anh còn rất nhiều chỗ mà cũng có thể khai thác được. Đương nhiên rồi cô Như ạ. Nhưng mà thực ra là tôi cũng đang thiếu một số vốn để đầu tư, nên là tôi cũng đang để trống. Anh Hương à, khu đất này của anh có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không ạ? Có chứ cô. Giấy chứng nhận sử dụng đất ấy, thì cũng mới được sang tên của tôi rồi. Thế lát anh có thể cho tôi ngó qua được không ạ? Được. Tôi mời cô vào nhà thì tôi sẽ cho cô xem. Tôi mời cô ngồi đây uống nước, chờ tôi một tí tôi lấy giấy tờ. Đây.
Vâng, giấy tờ đất đai của anh thì là đầy đủ. Sau buổi hôm nay thì em sẽ ghi nhận hiện trạng để làm hồ sơ vay vốn cho anh. Nếu mà anh vay vốn thì anh muốn đầu tư vào mục đích gì ạ? Dạ vâng, nếu mà vay được vốn ấy, thì tôi sẽ phát triển về mô hình chăn nuôi và hệ thống tưới nước của vườn của tôi, và mua thêm cây giống để trồng, và tôi cũng muốn phát triển thêm ấy, về cái khoảng đất trống của tôi ở đằng sau nữa. Vâng, anh đã tính toán xem hết khoảng bao nhiêu chưa ạ? Tôi cũng tính sơ sơ rồi, nhưng mà tôi cũng không muốn vay quá nhiều để rồi lại phải chịu áp lực mà mỗi tháng là phải trả lãi cô ạ. Vâng, tôi rất thích suy nghĩ đó của anh. Những người làm ăn thì người ta rất thích vay nhiều. Còn những người làm ăn bền vững ấy, thì người ta luôn suy nghĩ làm thế nào để trả tiền lãi trước. Đúng tôi cũng như ạ. Vay tiền mà thì trước sau thì cũng phải trả chứ, nên là tôi cũng không muốn vay nhiều quá, thì sau này phải suy nghĩ mà phải trả nhiều cô ạ. Vâng. Vâng anh Thương ạ, ở bên ngân hàng em bây giờ đang có rất là nhiều chính sách ưu đãi dành cho nông nghiệp theo từng thời điểm và từng chính sách. Vâng, anh có thể xem qua những cái hồ sơ chương trình vay vốn của bên ngân hàng em có thể tham khảo. Cô Như này, như cái hồ sơ của tôi ấy, thì bao giờ thì sẽ có kết quả, và kèm theo nữa thì sẽ được hạn mức là bao nhiêu tiền nhỉ cô Như nhỉ? Sau khi hồ sơ được hoàn tất, tôi sẽ trình lên cấp trên. Khi nào có kết quả thì tôi sẽ trực tiếp liên hệ với anh. Vâng, tôi sẽ về xem xét lại hồ sơ và chọn cho anh gói vay phù hợp nhất với lãi suất thấp nhất. Anh cứ yên tâm để phát triển nông nghiệp và sản xuất. Dạ vâng ạ. Thì có gì thì tôi cũng nhờ cô, có gì thì cô cứ báo lại cho tôi nhé. Vâng, tôi sẽ cố gắng để hoàn thành hồ sơ để báo lại cho anh sớm nhất. Vâng, thực ra tôi cũng cảm ơn chị. Ngày trước ấy, thì tôi cũng rất là ngại nghĩ đến việc vay vốn, nhưng mà nếu mà có cái nguồn vốn phù hợp ấy thì tôi cũng sẽ cố gắng để phát triển, để làm giàu. Vâng, điều quan trọng nhất là sử dụng vốn đúng mục đích để phát triển. Vâng ạ, đương nhiên rồi. Nếu mà tôi có số vốn ấy, thì tôi sẽ cố gắng hết sức mình ạ. Vâng, chúc anh sớm phát triển được làm được ước mơ của mình. Vâng ạ. Bây giờ cũng muộn rồi thì tôi xin phép. Vâng, thế tôi gửi lại hồ sơ cho cô. Cái sổ đỏ này là bên cô là không giữ đâu đúng không ạ? Vâng ạ. Vâng. Vâng. Chào anh. Vâng, thế cảm ơn cô nhé. Vâng, hẹn gặp anh một ngày sớm nhất có thể. Dạ vâng ạ. Tôi sẽ về mang tin vui đến cho anh. Vâng ạ. Vâng, hy vọng lần tới tôi quay lại đây khu vườn của anh sẽ phát triển hơn rất là nhiều. Dạ vâng ạ, thì tôi cảm ơn chị. Tôi sẽ cố gắng phát triển ạ. Vâng, chào anh Tư Dịch. Vâng, thế tôi chào cô nhé. Nếu như mà mình có nguồn vốn thì mình sẽ cố gắng phát triển chăn nuôi và trồng trọt. Mình sẽ mua thêm cây giống về để trồng, thì hai bố con cũng sẽ có kinh tế ổn định hơn. Nhưng mà vay vốn mà thì mình vẫn phải trả lãi, nên là mình sẽ phải tính toán thật kỹ.
Về rồi Phương? Ba mới thở à ba? Không phải đâu con ạ. Hôm nay ba đi rừng ấy thì ba bắt được đấy con ạ. Dạ. Đẹp không con? Dạ ba. Con có muốn bắt ra không? Ba bắt ra con. Dạ. Hôm nay ba lên rừng ấy, đi hái quả me chua, tay chua ấy, thì ba thấy người ta bẫy một con thỏ mẹ và 2 con thỏ con ạ. Thả đáng yêu các bạn. Con này màu trắng đẹp không con nhỉ? Dạ. Nhưng mà nó ngoan lắm con ạ. Dạ. Mai ba sẽ làm chuồng cho nó. Dạ. Con thỏ mẹ nó bị mắc bẫy thế là 2 con cứ ở bên cạnh thôi. Dạ. Sao hôm nay đi học thêm về muộn đấy con? Dạ hôm nay cô cho thêm bài tập ba. Thế à? Ba ơi cái thỏ này các bạn. Hai ba con mình sẽ cùng nhau chăm sóc con thỏ mẹ và 2 con thỏ con này lớn để cho nó đẻ nhá. Dạ. Lúc ba nhìn thấy nó bị bẫy thì ba cũng thương lắm con ạ. Ba ơi ba, cái con thỏ này nó ăn cái gì vậy ba? Nó sẽ ăn cỏ và những cái dòng lá, nhưng mà mình phải phơi khô con ạ. Và nó kèm theo nó có ăn cả quả ngô này nữa. Thế thì nếu mà trường hợp mà hôm nào mà ba đi thu hoạch ấy mà con ở nhà ấy thì ba lấy con lấy cỏ cho nó nhá. Dạ. Xong là con cho cả ngô này vào nó sẽ ăn thôi. Dạ. Mà này, con nhìn này, một con này mắt đỏ này, con này thì lại mắt đen, con mẹ nó cũng mắt đen cả. Con này nhìn yêu như con nhỉ. Bây giờ nhá, ba nhốt nó vào xong là cho nó vào lồng. Con cất cặp sách đi, xong là hôm nay ba hái được quả rừng, ba tí nữa ba lấy ra cho con ăn nhá. Đi, con vào cất cặp sách đi, xong ra rửa tay nhá. Dạ. Đi ra rửa tay đi con. Đi. Không biết quả gì theo. Này bạn lên đồi đi thu hoạch ấy, thì bạn thấy quả này ngon thì ba bước về đấy. Ba ơi ba, hạt này là hạt gì đấy ba? Là sao nhìn là giống hạt rẻ lắm ba? Con ăn đi. Quả này là quả thẳng con ạ. Nhiều chỗ ấy, nhiều địa phương ấy thì nó sẽ gọi là quả sang. Thì ăn nó giống y hạt quả rẻ luôn. Con ăn xem ngon không? Ngọt nhỉ con nhỉ? Quả này nó sẽ có 2 lớp vỏ con ạ. Mà ăn nó sẽ bùi bùi. Này, con ăn đi. Này, con ăn đi. Hôm nay ba trèo lên bắt quả này chính đã bị ong đốt Phương ạ. Phương này, hôm nay có cả cô bên ngân hàng đến hỏi, hôm nay ba hỏi ba đấy thì bảo là có cho hai ba con mình vay vốn, thì ba cũng đang muốn vay một chút tiền để đầu tư thêm nông trại con ạ. Ba muốn mở rộng trang trại cho nhà mình để nó có nhiều cây xanh và nhiều vật nuôi hơn con ạ. Thì ba con mình sẽ cùng chăm sóc để cho nông trại mình sẽ xanh và sạch và nhiều vật nuôi con nhé. Với cả Phương này, hôm vừa rồi ấy, thì ba cũng chưa nói chuyện với con là mẹ Mai bị tai nạn. Mẹ có bị sao không hả ba? Mẹ chỉ bị một chút về phần mềm ở trên đầu thôi con ạ. Bị xong là mẹ cũng bắt xe, cũng bỏ đi làm ăn xa rồi con ạ. Nên là không biết là đến bao giờ mẹ sẽ quay lại. Mẹ cũng gửi lời hỏi thăm đến con và cũng gửi lời xin lỗi con trong suốt thời gian qua đã đối xử với con không được tốt.
Ba cũng mong là sau này mẹ sẽ quay trở lại thì mẹ sẽ là một con người khác, Phương ạ. Nên là con đừng giận mẹ nữa nhé. Thôi, hai ba con mình bỏ qua tất cả những quá khứ mà ngày xưa mẹ đã đối xử với hai ba con mình như vậy. Thì hai ba con mình cùng nhau cố gắng nhé. Con ăn đi. Ngon không con? Nhưng mà quả này ba thấy rất là hay nhé. Nó sẽ có 2 lớp vỏ Vâng ạ. Ngon không con? Ăn đi để ba con nhé.